Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái bánh nướng này nè, rất là ngon luôn các bạn. Ngon và dễ hơn so với bánh bò. Mình không có cần dùng men, mà cũng không có cần dùng đến khoai mì mà mình mài nữa. Ngon hơn bánh khoai mì luôn. Bên trong thì có độ dẻo mềm và có cái độ béo từ nước cốt dừa. Độ ngọt, độ thơm cũng rất là vừa miệng luôn. Mình cộng thêm cái hương thơm từ bánh nướng nữa. Tuyệt vời lắm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện cái món bánh này nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây một củ khoai tây lớn nha, 300g, là tính cái phần khoai mình đã gọt sạch vỏ rồi á. Mình sẽ cắt ra những cái khoanh nhỏ nhỏ. Cắt càng nhỏ thì mình nấu nó càng nhanh chín á. Cắt ra xong thì các bạn có thể đem luộc hoặc là mình đem hấp cũng được nha. Ở đây thì mình sẽ đem luộc luôn cho nó nhanh á. Cho hết vô trong nồi. Rồi mình sẽ cho nước vô để luộc. Và phần nước các bạn cứ cho hơi nhiều một chút đi. Thì mình sẽ nấu trong vòng 10 phút. Tiếp theo mình chuẩn bị đây là 200g bột mì đa dụng. Thì mình lường bằng chén nè, hai cái chén vậy là 200g, mỗi một chén là 150g á. Chút muối, 150g đường cát hoặc là đường thốt nốt. Mình có tiếp là 300ml nước cốt dừa. Quay trở lại khoai tây, mình nấu nãy giờ được 10 phút thì các bạn xông vào á, mình thấy nó chín mềm là được, rồi sẽ vớt lên. Cho khoai nó ráo nước thì các bạn cho vào trong cái dĩa này, mình sẽ tán cho nó mịn ra. Khoai tây á, thì nó dễ mềm lắm, cho nên là các bạn tán nhẹ thôi là nó mịn nè. Mình tán cho nó mịn kỹ, không có cần phải sai đâu. Làm xong hết rồi nè. Khoai nó mịn thì chút nữa mình trộn vào trong bột á, nó đều và nó ngon hơn nha. Sẽ đi pha bột luôn. Đầu tiên thì các bạn cho hết cái phần khoai tây vào trong cái thau nè. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào đây bột nha. 200g bột mì đa dụng, các bạn dùng hiệu nào cũng được á. Rồi mình sẽ cho muối vô, trộn sơ cái nha. Còn cái phần đường á, thì mình để riêng một chút nữa, mình sẽ đem đi nấu á. Trộn cho nó quyện sơn cái. Khoai tây lúc này vẫn còn ấm ấm á, các bạn trộn vào trong bột á, thì bột nó cũng nhanh đều hơn, nó thấm nước đều hơn á. Rồi mình sẽ cho một nửa lượng nước cốt dừa vô đây. Còn một nửa còn lại thì chút nữa mình nấu cùng với đường. Các bạn cũng trộn đều lên để cho phần bột của mình nó tan kỹ ở trong khoai tây. Thì cái lượng bột này á, mình làm nó không có lỏng quá nha, nó sẽ hơi sệt sệt, cho nên là các bạn trộn từ từ cho nó đều. Đường thì mình sẽ xắt nhỏ nhỏ ra. Các bạn có thể dùng đường thốt nốt hoặc là mình dùng đường mía cũng được nha. Mình xắt nhỏ cho nó nhanh chín á. Cho hết vô trong cái nồi. Rồi các bạn cho nửa lượng nước cốt dừa còn lại vô luôn nha, để mình đem đi nấu á. Nấu cho phần đường này nó tan ra, không có cần phải sôi. Vừa nấu thì các bạn khuấy vậy nè, cho đường nó nhanh tan. Nó tan ra là được à. Chỉ cần nấu cho nó tan đường thì mình thấy đường nó tan kỹ rồi. Các bạn sẽ lấy cái hỗn hợp này mình cho trực tiếp vào trong bột luôn. Không có sợ là nó nóng nha, tại vì bột này mình không có dùng men đó. Bột mì nữa, các bạn cho trực tiếp nước nóng vào thì nó nhanh nở bột, chứ không ảnh hưởng gì hết. Cứ trộn đều lên nha, cho phần bột của mình nó tan mịn ra. Bột mì thì nó sẽ có cái độ dẻo dẻo dai dai, nên là các bạn trộn kỹ kỹ cho nó tan. Rồi lấy lượng nước cốt dừa còn lại mình cho vô luôn nha, cho vô hết, rồi cái mình trộn từ từ. Nếu mà kỹ hơn thì các bạn cho vào trong cái gây á, mình gây nó lại để cho nó mịn. Còn không thì mình cứ trộn từ từ, trộn đến khi nào mà nó quyện lại và nó tan ra hết á. Thì bột của mình nó sẽ có cái dạng sệt sệt nha, tại vì có khoai tây nữa. Nếu mà các bạn làm lỏng quá là bánh nó bị mềm không ngon. Rồi bây giờ mình cho vào đây muỗng cà phê bơ. Các bạn quét sơ cái chảo, mình dùng chảo 20cm á.
Làm nóng chảo với lửa trung bình thôi, các bạn sẽ cho bột vô, đừng có để lửa lớn quá nha, nó chín không kịp phần bột ở bên trong á. Có bơ thì nó thơm hơn, còn không có thì các bạn dùng dầu ăn cũng được. Cho vào rồi thì mình sẽ dàn cho nó mỏng ra, rồi lại nắp lại, hạ lửa nhỏ nhất để mình nướng. Và trong lúc nướng thì các bạn nhớ xay cái chảo mình xay đều xung quanh, tại vì cái lửa nó nằm ở giữa không à. Và để lửa thiệt là nhỏ nha. Mình cứ nướng đến khi nào mà mình thấy cái mặt bánh nó khô thì mình sẽ kiểm tra. Thấy nó khô ráo rồi ha. Mình kiểm tra thì mình thấy xung quanh bánh nó vàng nè. Tại vì mình để lửa nhỏ đó cho nên là không có sợ nó bị khét đâu. Nếu các bạn xài bếp điện thì mình sẽ để lửa là 3/8 nha, là nó vừa bánh ngon á. Khi mà bánh nó vàng đều rồi, bây giờ mình sẽ đậy nắp lại, các bạn úp ngược nó ra. Mình úp lên trên cái nắp luôn á, rồi để xuống cái mặt trắng, đem xuống dưới mình nướng tiếp một lần nữa. Cũng để mức lửa nhỏ, lần sau này thì mình nướng nhanh hơn ha. Thì thỉnh thoảng các bạn cũng kiểm tra bánh nha, không thôi là nó bị khét á. Mình nướng rồi nhớ xem chừng nó vàng là được. Bánh cực kỳ thơm luôn á. Nó có thêm bơ á các bạn, mình nướng lên nó có cái mùi thơm ngon lắm. Sẽ cho bánh ra. Một ổ bánh khoai tây nướng. Vừa ngon mà vừa lạ miệng nữa. Thay vì mình dùng khoai mì thì phải mài hoặc là xay rồi vắt nước. Khoai tây thì mình không có cần, nhưng mà cái độ ngon á, nó không bao giờ thua kém luôn. Mình cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn. Một củ khoai tây mà mình ra được một ổ bánh như cái dĩa luôn á. Dễ làm mà cũng nhiều nữa. Mình làm vậy á, có một củ khoai tây mà mình ăn được cả nhà luôn. Xung quanh thì vàng đều, bên trong á, thì có cái độ dẻo và nó có cái độ mềm. Vì mình kết hợp giữa bột mì và khoai tây nên bánh nó có độ dẻo và độ mềm. Và mình làm cái công thức này á, mình để qua ngày bánh vẫn ngon luôn nha, không có sợ bị cứng đâu. Rồi bây giờ mời các bạn mình cùng thưởng thức thử cái món bánh này nha. Dẻo dẻo, có độ ngọt cũng vừa luôn á, thơm và béo nước cốt dừa nữa. Bên trong bánh rất là dẻo ngon, dẻo mềm thơm nè, lạ miệng lắm. Mình vừa nghĩ ra cái công thức này là chia sẻ đến các bạn liền luôn á. Ai cũng sẽ có được cái món bánh ngon để thưởng thức ngay tại nhà. Bây giờ thì xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nha. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, theo dõi ủng hộ kênh mình.